chào các bạn, tôi là Hạ Eli. Như các bạn đã thấy, hiện nay đang có rất nhiều zombie đang lộng hành, chúng ở khắp mọi nơi. Những con zombie rất tàn bạo và hung hăng, đồ ăn của chúng là thịt người. Chính phủ đã điều động trực thăng chở số lượng lớn vaccine tới để giải cứu, nhưng có rất nhiều zombie ở dưới, chúng tôi vẫn chưa tiếp cận được để đưa vaccine cho mọi người. Tình hình đang rất phức tạp, chúng tôi khuyến cáo mọi người không được ra ngoài.
chị Hiền, cô có nhiệm vụ. Chào sếp, có việc gì vậy ạ? Đây là những đối tượng rất nguy hiểm. Vâng, tôi sẽ tới ngay ạ. Chúc đồng chí may mắn. Con ở nhà ngoan nhá, mẹ đi làm nhiệm vụ đây. Ngoan nha. Okay, I'm going. Let's get moving. Okay, last charge. Here we come. I don't feel anything anymore. Oh no! Nhìn gì mà nhìn? Let's get moving. Dr. Freeman. Đây có phải là mày không? Mày đùa tao à? Ôi, chết đâu nhầm. Who am I kidding? Đây. Oh no, you're not the man I thought you were. I could eat a horse, hooves and all. Có biến không? Nào đây. Em vừa gặp con sò quát ở dọc đường. Máy bay không có cửa. Hey you! It was at this moment that he knew. Yes, sir. It was at this moment that he knew. He fucked up. Okay. Cớm à? I could eat a horse, hooves and all. I can't believe this day is... You lead the way. I feel it. I don't feel anything anymore. Okay, I'm going. Oh! What is that? What was that? What's the matter with you? Oh no! This is bullshit. What are you, nuts? Mẹ, đuổi theo! I feel it. I don't feel anything anymore. Head crabs! No! I can't remember the last time I had a shower. Tìm người con trai rồi đó. Like that's a gunship. What are you, nuts? Đưa đây đi. Để con ở nhà đi làm nhiệm vụ à? Để ta trông hộ cho. No! Chúng mày muốn gì? Cô em cứ để xuống xuống rồi nói chuyện. What are you, nuts? What was that? Nani? Là em. Là anh sao?
Vậy đứa bé kia là con của chúng mình đấy. đại ca, cảnh sát đến rồi, mau đi thôi. Đại ca. No! Đi. Nào. Như nào? Let's go! Let's go! Lần này ta không để thua thằng 6W được. Đúng đấy đại ca, không thể thua được. Ô, cắn rồi. What the fuck was that? Wow. Ôi select. Wow. Không thể à? Cắn đây, cắn. Bên đấy chứ không gì à? Ngồi mãi chả có con cá nào cắn câu. Thôi đi về. Come on. Get the hell out of here! Wow. Đẹp thế. Wow! Oh, yeah! Đẹp lắm. Go, go, go! Anh làm sao lại nhập được khẩu nét gan vậy? Kệ tao. Đại ca, hai mình đổi 2 gói súng này lấy súng nhỉ? Đi. Không, đổi sao được? Đổi đi. Không. Ngon lắm, đổi đi. Không đổi đâu, đừng có mơ. Súng to thế nhở? Bullshit! Cho nó ra. Thôi đại ca. Bỏ ra. Thôi. Bỏ ra. Thôi. Đại ca ơi. Con đưa ra để tao. Đưa ra. Đưa súng đeo ca cho tao. Súng hết đạn rồi. Hey, súng hết đạn à? Fantastic! Lại. Chúng mày dám chạy trước tao à? Tao cho mỗi đứa một viên bây giờ. Súng nó gì còn đạn? Đại ca cứ dọa bọn em. Mày ấy, thế tao có súng có đạn. Tí thì bị nó bắn chết. Súng có đại ca mà. Mày còn cãi tao à? Đi. Let's evacuate the building! Let's go! Good. That's good. Sao súng nó lại hết đạn đúng lúc thế nhỉ? Chúng mày là lũ ăn hại. Đại ca. Gì? Súng ở đâu thế? Đại ca quên à? Anh nhà mình có một khẩu nhét gắn cơ mà. Nhỉ, sao tao lại quên mình nhỉ? Ra, cho mày khẩu này. Chúng mày, đi vào. Yes, sir! Thằng này bé mồm thôi. Watch it with that thing. What are you trying to do? Khiến cắn em đau quá này kìa. Ngồi vào đây. Anh nhìn thấy bây giờ.
À, chúng mày theo tao tận đến đây à? Đấy mà khen nè, nó tỉnh dậy nó bắn chết cả lũ bây giờ. Đi đi, nó xuống nào. Hooray! Pin này. Cầm đi. Đâu ơi? Súng đây à? Nhiều súng luôn à? Bóc bóc. Đại ca bóc pin đi. Bóc đi. Ê. Bóc cái tao ăn đấy. Wow. Ngon quá. Ngon. Uh-oh. What are you doing? Oh no. Xuống chạy đi. Dừng lại, trả súng cho tao. Heads up! Heads up! Head crabs! Hurry up! Chúng mày đợi tao với. Chúng mày là đệ tao, toàn chạy trước tao à? Không chạy để chúng nó bắn chết rồi đại ca. Chúng mày ngó lại xem nó đâu. Chúng mày có đi không? Catch me later, I'll buy you a beer. Nào. Bỏ ra. Oh, pretty please. Đại ca ơi! Đại ca! Coi đại ca! Đại ca! Không thấy nó đâu rồi đại ca! Chắc là nó không tìm thấy chúng mình, nó đi mất rồi đại ca! Đúng rồi, đi mất rồi. Đại ca! Đại ca! Đại ca! Đại ca! Đúng rồi! Wow! Chúng mày thấy gì không? Em nóng lắm đại ca! Ngu này, mày không thấy thằng squad đẹp trai này được. Oh, that's amazing! Này tân mê trai rồi! Hiểu tôi à? Come on, everybody. Yes, sir. Anh đây! Watch what you're doing. Mày có thái độ gì vậy? Get going, Doc. We gotta break camp. You're gonna wish you hadn't done that. Giờ này chậm money mà suốt ngày sai. Sư mày, hôm nay có nhiệm vụ xẻng đây. I'll open up this gate. Sư mày, hôm nay có nhiệm vụ nhiều xẻng đấy. Sao cứ phải là em? Vì mày biết lái xe ô tô mà. Let's go, Turbo. Come on. Let's go. Let's go. Uh-oh. What's the matter with you? Đại ca ơi, nó khóa cửa rồi, làm sao mà lấy trộm được? What? All that way? Có chuyện gì đây anh bạn? Anh ơi, không có gì đâu anh ạ. Ui, thằng squad nó lên xe lúc nào rồi đại ca ơi? Tại chúng mày.
Cứ câu giờ là hỏng hết cả việc. Anh ơi, xe đẹp thế. Trộm cắp à? Oh no. Heads up! Heads up! Head crabs! Head crabs! Let's get a move on. We gotta clear out before they target us. Yeah! Go, go, go! Hey, Duyên ơi! Wow! Hey, thằng Sợi Quát nó cần khoái rồi. Reload, Dr. Freeman. Head back to Freeman. Come get some! Let's get moving. Hey, chúng mày, tao vẫn có cách. Alright, okay. What are you doing? Hey, what's up? Hai chúng mày đâu thế? Không có chìa sao mà lấy? Ở đấy mà cho thằng Squad quay lại đuổi như thằng Alex à? Hiya! Hiya! Watch and learn, boys. Ha! Here goes nothing. Yay! Ah! Yay! Ah! Yay! Ah! Yay! Ah! Headshot! It's a manhack! That's a manhack! What? All that way? What are you doing? Chào. Chào bạn. Mình đẩy xe giúp với nhá. Tốt quá. Bạn có khỏe không? Mình khỏe, còn bạn? Xe làm sao về hết xăng à? Mẹ cái thằng Sợi Quát nó cầm chìa khóa mất cho mình. Uh-oh! Tự nhiên nặng thế nhở? Oh my god. Đưa tay lên. Oh god. Oh no. Please no. What's that? Anh ơi, em thích anh từ lâu lắm rồi. Yeah. Trộm một cắp và đòi yêu tao á? NANI? Đây là phi vụ cuối cùng của chúng ta trong đội mktd. Cố gắng làm tốt nhé. Mong lúc về đơn vị mới, mọi chúng ta sẽ đều hoàn thành công việc tốt. Thôi chúng ta đành cố gắng vậy. Fighting. Ở đây là việc. Okay, let's go.
Okay, I'm ready. Okay, last charge. Mục tiêu đã tới. Okay! Look out below! Hey down there! Okay. Frag out! Hurry up! Fantastic. Let's get a move on! Civil protection! Over here! It's not supposed to end like this! I could eat a horse, hooves and all. Mày nên xem thế nào. Okay, I'm going. Hurry up! Em có sao không? Em không sao. Em ở yên này nhá. Okay. Sếp Tuần, em cần cứu trợ. Let's get a move on! Clear out before they target! Watch it with that thing. No! Push! Oh no. Come on! Frag out! Heads up! Anh, cứu viện tới rồi. Mất dấu nó rồi. Oh shit. Sớm muộn gì nó cũng sẽ bị bắt rồi. Mong đợi đặc nhiệm mới sẽ hoàn thành nốt phần còn lại.